Đây mạch mới nhá, em bóc mạch mới tháo luôn cho anh xem nhá. Tất cả này, rắc này, các cái rắc này là không được ấy nhá, rắc này rắc để liêm yết để nguyên nhá, không có cho vào cái gì nhá, mạch nha. Cái đầu ấy là không có cắm cái rắc gì đâu. Đây em tháo ra kiểm tra mạch cho anh trước khi chuyển cho anh, không có cháy lỗ, không có gì hết, không có nốc tí này. Chuyển vào trong đấy anh em này, bạn cháy lỗ chết dở nha. Đây, mạch mới nhá. Mạch mới này, đằng trước sau này không lỗ nha, mã là nhá, QCG07 nha. Mạch mới tinh, nguyên đan kệ, đã phủ lại sơn chống ẩm nha. Đấy. Tất cả mạch này về phải bảo quản là sơn chống ẩm này. Đấy. Ok nha, mạch mới tinh. Chưa cắm rắc lần nào luôn. Ok, về chỉ bảo anh em cắm rắc vào là xong nhá, không cần phải làm bất kỳ động tác gì nha. Cắm rắc bật nguồn cho chạy là ok. Đây. Cổng này là không có rắc nào cắm này. Ok nhá. Rồi. Đấy em sẽ dán một cái cáp ở đây nha, cáp đằng sau nha, để liêm phong này nhá. Anh cứ thấy anh cắm điện này nhá, không lúc mà không có cháy lỗ đâu nhá. Rồi ok.